Ở phần 1 của bài phân tích này, chúng tôi đã cố gắng chỉ ra rằng cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020 đã bộc lộ những bất thường và khác biệt chưa từng có tiền lệ trong lịch sử lập quốc của Hoa Kỳ, dù mới chỉ xét ở hai giai đoạn. Thứ nhất, 4 năm tiền bầu cử, từ ngày 9 tháng 11 năm 2016 đến ngày 3 tháng 11 năm 2020. Và thứ hai, bầu cử chọn cử tri đoàn, ngày 3 tháng 11 năm 2020 đến ngày 14 tháng 12 năm 2020. Dễ thấy, bấy nhiêu khác thường đó đã dẫn tới những thay đổi và bất ngờ không dễ đoán định ở hai giai đoạn tiếp theo liên quan đến kết quả chung cuộc của cuộc bầu cử. Đó là: thứ ba, Quốc hội chuẩn bị họp phiên đặc biệt ngày 14 tháng 12 năm 2020 đến ngày 6 tháng 1 năm 2021. Và thứ tư, Quốc hội bầu chọn tổng thống ngày 6 tháng 1 năm 2021 đến ngày 20 tháng 1 năm 2021. Ở phần 2 này, chúng tôi xin được phép tiếp tục bàn về giai đoạn thứ ba thượng dẫn, giai đoạn có thể nói là quan trọng nhất của cả kỳ bầu cử năm 2020. Những gì có thể xảy ra trước ngày 6 tháng 1 năm 2021? Như đã đề cập ở phần trước, vào ngày 14 tháng 12 năm 2020, 6 bang chiến địa Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, Pennsylvania và Wisconsin, cả hành pháp lẫn lập pháp, đã gửi cùng lúc hai danh sách cử tri đoàn cho Chủ tịch Thượng viện Hoa Kỳ, tức là Phó Tổng thống Mike Pence, để chuẩn bị cho phiên họp đặc biệt vào ngày 6 tháng 1 năm 2021, đếm phiếu đại cử tri bầu chọn Tổng thống cho nhiệm kỳ 2021-2025. Theo luật bầu cử của liên bang, Phó Tổng thống Mike Pence phải có đầy đủ danh sách cử tri đoàn các bang trước ngày 23 tháng 12 năm 2020. Nếu tiểu bang nào chưa gửi danh sách lên, Phó Tổng thống Mike Pence sẽ gọi điện nhắc nhở họ. Dù vậy, năm nay, những ngày tưởng chừng mờ nhạt trong các kỳ bầu cử trước, như là ngày 23 tháng 12 năm 2020, ngày 29 tháng 12 năm 2020 và ngày 5 tháng 1 năm 2021, sẽ trở nên rất quan trọng và là những cột mốc không hề dễ chịu chút nào cho phe của ứng cử viên Joe Biden. Cột mốc 23 tháng 12 năm 2020. Để chặn đường tiến quân của phe Joe Biden vào Tòa Bạch Cung vào ngày 20 tháng 1 năm 2021, và cũng để bao vây, tiêu diệt bớt bè đảng thế lực ngầm cho Tổng thống Donald Trump, Phó Tổng thống Mike Pence sẽ ra trận tiên phong như dũng tướng Vân Quang Trường của Hoa Kỳ thời thiện ác phân tranh. Có điều, ông sẽ không cần vượt ngũ ải chém lục tướng như Quan Vũ thời Tam Quốc xưa. Ông chỉ cần trấn thủ một cửa ải duy nhất là ngày 6 tháng 1 năm 2021. Phó Tổng thống Mike Pence sẽ từ chối, không công nhận và sẽ không nhận các phiếu cử tri đoàn bầu cho Joe Biden do 6 bang chiến địa trên gửi cho ông. Bởi vì ông cho rằng gian lận bầu cử đủ mọi hình thức đã xảy ra ở 6 bang tranh chấp. Chưa kể, có các yếu tố nước ngoài can thiệp vào cuộc bầu cử như là Trung Cộng và Iran, mà cuộc tấn công mạng vào ngày 13 tháng 12 năm 2020 có thể là một bằng chứng. Ông sẽ yêu cầu thống đốc và quốc vụ khanh của 6 bang đề cập bổ sung danh sách đại cử tri cho bang mình trước ngày 6 tháng 1 năm 2021. Cả điều 2, mục 1 của Hiến pháp Hoa Kỳ và Bộ luật Hoa Kỳ, mục 3, phần 9 và 11 nói rằng đều không cho phép Chủ tịch Thượng viện Mike Pence nhận các danh sách đại cử tri từ những tiểu bang được xác định có gian lận phiếu bầu tràn lan ở trên. Các danh sách đại cử tri đoàn được gửi đi ngày 14 tháng 12 năm 2020 không những đã trái với tinh thần Hiến pháp Hoa Kỳ là điều 2 mục 1 khoản 2, mà còn vi phạm luật tù chỉnh án thứ 14, mục 1, điều khoản bảo vệ tính công bằng. Cho nên,
Từ chối các danh sách đại cử tri trên vừa là trách nhiệm mà cũng vừa là quyền hạn của Chủ tịch Thượng viện kiêm Phó Tổng thống Mike Pence. Ngoài ra, kết quả điều tra mới nhất ở Michigan với 379.000 phiếu bầu bất hợp lệ cho Joe Biden và ở 8 hạt của Arizona với 790.175 phiếu khống cũng cho Joe Biden hoặc không hợp lệ mới đây là những chứng cứ cần thiết thúc giục Phó Tổng thống Mike Pence từ chối các danh sách đại cử tri được nêu trên. Thêm nữa, hôm nay, 23 tháng 12, Ủy ban các vấn đề về chính phủ thuộc Hạ viện Georgia sẽ tổ chức một phiên điều trần về gian lận phiếu bầu ở tiểu bang này. Ủy ban yêu cầu Quốc vụ Khanh Brad Raffensperger phải có mặt để trả lời. Ngoài ra, Ủy ban Tư pháp Georgia hôm ngày 22 tháng 12 đã khẳng định đã có đủ bằng chứng gian lận phiếu để truất phiếu đại cử tri cho Joe Biden. Riêng ở tiểu bang Pennsylvania, đội ngũ pháp lý của Tổng thống Donald Trump đã kiện thượng tố lên tối cao pháp viện liên quan đến 3 phán quyết của Tòa án tối cao liên bang Pennsylvania đưa ra ngay trước và sau ngày bầu cử, tức là ngày 3 tháng 11 năm 2020, nhằm thay đổi thời hạn nhận và kiểm phiếu bầu qua thư, trái với hiến pháp cũng như án lệ Bush-Gore năm 2000. Tất cả những động thái trên là nhằm hỗ trợ cho Phó Tổng thống Mike Pence thẳng tay không nhận 6 danh sách đại cử tri thượng dẫn. Nếu từ hôm nay cho tới ngày 6 tháng 1 năm 2021, vì bất cứ lý do gì mà 6 bang này không thể gửi danh sách thứ hai lên cho ông, thì xem như 6 danh sách đại cử tri trên sẽ không được đếm vào ngày 6 tháng 1 năm 2021. Lúc đó, Tổng thống Donald Trump với 232 phiếu đại cử tri sẽ tái đắc cử trước Joe Biden với 227 phiếu đại cử tri. Cột mốc ngày 29 tháng 12 năm 2020. Lẽ ra ngày này cũng sẽ là một ngày bình thường, trôi qua như bao ngày khác, cho đến ngày 6 tháng 1 năm 2021. Tuy nhiên, như đã nhiều lần khẳng định, vụ kiện ngày 3 tháng 11 năm 2020 đã vượt xa khuôn khổ của một cuộc bầu cử tổng thống Mỹ đơn thuần. Âm mưu gian lận cuộc bầu cử để lật đổ Tổng thống Donald Trump với bất cứ giá nào đã đưa các thế lực ngầm và nhóm toàn cầu hóa của Mỹ nhập băng với bọn Trung Nam Hải, không còn lén lút nữa, mà đã ở tình trạng công khai, để nhìn thấu những gì có thể đã xảy ra hôm ngày 29 tháng 12 năm 2020. Hãy cùng điểm lại vài tin tức quan trọng có liên quan. Thứ nhất, đạo luật Ủy quyền Quốc phòng, gọi tắt là NDAA, năm 2021, trị giá 740 tỷ USD, được Hạ viện thông qua hôm ngày 8 tháng 12 và Thượng viện thông qua hôm ngày 11 tháng 12, đã gây sức ép khủng khiếp lên Tổng thống Donald Trump. Vì trước đó, ông thông báo là sẽ phủ quyết dự luật này nếu như điều khoản 230 của đạo luật chuẩn mực truyền thông ban hành vào năm 1996 nhằm bảo vệ các công ty Internet như Facebook, Twitter hay Google vẫn được giữ nguyên. Trong một động tác gần như đe dọa Tổng thống Trump, Thượng nghị sĩ Mitch McConnell, lãnh đạo phe đa số Cộng hòa ở Thượng viện, đã bắt tay với Thượng nghị sĩ Chuck Schumer, lãnh đạo phe thiểu số Dân Chủ, để phủ quyết lại quyền phủ quyết của Tổng thống Donald Trump. Họ đã thông báo quyết định trên vào ngày 19 tháng 12 năm 2020, lúc Thượng viện nhóm họp lại sau kỳ nghỉ lễ. Ai còn nghi ngờ McConnell không là quái thú đầm lầy sau vụ ông ta ra mặt ủng hộ cho Joe Biden thắng cử vào ngày 14 tháng 12, thì hãy nhìn vào cái bắt tay liên đảng phái mà rõ hơn. Ngày 29 tháng 12 năm 2020, Hạ viện cũng sẽ nhóm họp trở lại để phe Dân Chủ đa số bàn cách đối phó với Mike Pence trong cuộc đếm phiếu đại cử tri ngày 6 tháng 1 năm 2021 và cũng để sửa lại dự luật hỗ trợ COVID. Trước đó, Hạ viện đã thông qua dự luật này với số tiền
600 USD trên một người. Tổng số là 900 tỷ USD. Nhưng bị Tổng thống Donald Trump bác bỏ vì ông muốn mỗi người dân Mỹ phải được hưởng 2.000 USD và thậm chí có lẽ là 4.000 USD. Thế nhưng, trong số tiền mà dự luật muốn chi sai địa chỉ, có hai nước rất đáng lưu tâm. Cambodia với 85,5 triệu USD và Miến Điện với 134 triệu USD. Tại sao? Cambodia và Miến Điện đã trở lại là sân sau của Trung Cộng rồi, đối trọng với Việt Nam. Hơn nữa, trong chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương của Tổng thống Donald Trump, Việt Nam mới là ưu tiên số 1 trong ASEAN. Cho nên, có lý nào Việt Nam chỉ có 170 triệu USD, cùng với các dòng chữ chèn vào cấm Tổng thống Trump kích hoạt đạo luật chống phản loạn. Rõ ràng, 6.000 trang dự luật trên chính là hàng gài của thế lực ngầm nhằm bắt tay hỗ trợ hà hơi tiếp sức cho Trung Cộng. Thứ ba, bởi thế mà sau ngày 14 tháng 12 năm 2020, chúng ta thấy Trung Cộng bắt đầu rục rịch kéo tàu chiến đi vào eo Đài Loan nhiều hơn nhằm gây ra phân tâm, chia lửa cho thế lực ngầm Hoa Thịnh Đốn. Ngày 19 tháng 12 năm 2020, tàu chiến Trung Cộng đã vội vã bám đuổi theo tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Mustin của Mỹ khi tàu này đi qua eo biển Đài Loan như trước giờ. Tiếp đó, tàu Cộng gửi nhóm hàng không mẫu hạm Sơn Đông tới eo biển Đài Loan khiêu khích vào ngày 21 tháng 12 năm 2020, khiến cho Đài Loan phải cử 8 chiến đấu cơ và 6 tàu chiến ra giám sát. Chắc chắn, trước ngày 29 tháng 12 năm 2020 và ngày 6 tháng 1 năm 2021, tàu Cộng sẽ tiếp tục gia tăng gây hấn ở Biển Đông và biển Đài Loan để bọn thế lực ngầm rảnh tay đối phó với Tổng thống Trump. Cột mốc 5 tháng 1 năm 2021. Theo dự cảm của người viết, ngày 5 tháng 1 năm 2021, tức là một ngày trước khi Quốc hội Hoa Kỳ khóa 117 họp lưỡng viện phiên đặc biệt để bầu chọn tổng thống, ngày 6 tháng 1 năm 2021, có thể sẽ là ngày bản lề của cả cuộc bầu cử năm nay. Bởi vì có thể vào ngày hôm đó, những thông tin chấn động về gian lận bầu cử ở rất nhiều tiểu bang sẽ được phanh phui, bạch hóa. Theo đó, chủ mưu trong nước là nhóm hỗn hợp thế lực ngầm toàn cầu hóa, gồm lãnh đạo đảng Dân Chủ và chính trị gia đảng Cộng Hòa hai mặt qua nhiều nhiệm kỳ tổng thống, do các gia tộc tài chính Mỹ và Fed ngầm ủng hộ. Trong khi đó, đối tác nước ngoài tham gia âm mưu đảo chính phiếu bầu là Trung Cộng, Nga và Iran. Hãy theo dõi các sự kiện đã xảy ra để củng cố giả thiết này. Tại sao, cho tới lúc này, Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia GNI John Ratcliffe vẫn chưa công bố kết quả điều tra về gian lận bầu cử có can thiệp của nước ngoài năm 2020, dù ông đã có trong tay? Có phải ông để dành cho tới ngày 5 tháng 1 năm 2021 theo lệnh của Tổng thống Donald Trump để mang thêm tính bất ngờ, sát thương cao? Bởi vì báo cáo này sẽ là tiếng súng mở đầu cho sắc lệnh 13848 với nhiều tịch thu, bắt bớ và tống giam. Tại sao bà Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi từng ương ngạnh từ chối đề xuất gói kích dính mọi thứ chắc như đinh đóng cột, băng keo hay mặt nano siêu dính đa năng bám kích thích kinh tế Covid trị giá 1.800 tỷ USD do Tổng thống Trump đưa ra, thì bây giờ lại dễ dàng chấp thuận đề xuất tăng từ 900 tỷ USD lên 3.000 tỷ nhanh chóng đến không ngờ như vậy. Tại sao? Gió đã sớm đổi chiều chóng vánh đến như vậy. Có phải từ sự cố hệ thống SolarWinds bị tin tặc tấn công và xâm nhập vào ngày 13 tháng 12 năm 2020 vừa qua, nhưng được FireEye xác nhận là đã nằm vùng từ 6 đến 9 tháng trước? Đúng là vậy. Nhóm tin tặc
được đảng Dân Chủ xác định là Nga, nhưng Tổng thống Trump lại cho là tàu này đã xâm nhập gần như toàn bộ các cơ quan trọng yếu nhất của chính phủ Hoa Kỳ. Chúng còn len lỏi, theo dõi ở 425 trên 500 công ty lớn nhất, trong 10 công ty viễn thông to nhất Hoa Kỳ và 5 công ty kiểm toán quy mô nhất thế giới. Ngoài ra, tin tặc còn chui vô được Koch Telecommunications để lấy trộm tin tức của 6 bang chiến địa trên và 20 triệu thuê bao Internet. Chúng chỉ nghe trộm, lấy thông tin và không làm gì khác. Ngày 13 tháng 12 năm 2020, chúng đánh sập nguồn SolarWinds để cảnh cáo và rút lui. Bọn hacker này chỉ rảnh rỗi và khôi hài thật. Nhưng trùng hợp thay, sau sự cố đó, Mitch McConnell bắt đầu ra mặt phản Tổng thống Trump. Giám đốc CIA Gina Haspel bị ngũ giác đài bức tử và giám đốc FBI Christopher Wray biến mất không còn dấu vết. Và cũng sau đó, Tổng trưởng lý Bill Barr nộp đơn từ chức. Không lâu sau đó, nội dung cuộc điện thoại giữa chánh án John Roberts và đại thẩm phán Stephen Breyer của tối cao pháp viện bị rò rỉ. Mới đây, cả cố vấn Pat Cipollone và chánh văn phòng Mark Meadows của Tòa Bạch Cung đều bị nghi ngờ về lòng trung thành. Tại sao Tổng thống Donald Trump có được các thông tin mật này? Có phải từ vụ tấn công mạng ngày 13 tháng 12 trở về trước? Hãy đón chờ nhiều thông tin động trời khác vào ngày 5 tháng 1 năm 2021. Tuy nhiên, những thông tin quyết định nhất trong ngày 5 tháng 1 năm 2021 đủ đảm bảo cho chiến thắng long trời của Tổng thống Trump sẽ đến từ một cái tên bí hiểm, kín tiếng nhưng quan trọng bậc nhất đối với Tổng thống Trump: quyền Thứ trưởng Quốc phòng Ezra Cohen-Warnick. Còn nhớ, chỉ 24 ngày ngắn ngủi sau khi được bổ nhiệm làm cố vấn Hội đồng An ninh Quốc gia và tiến cử Ezra Cohen vào hội đồng này, Michael Flynn đã phải cay đắng ra đi sau âm mưu săn phù thủy của bọn thế lực ngầm. Vậy mà Ezra Cohen đủ kịp để trở thành người tín cẩn không thể thay thế của Tổng thống Trump. Đến nỗi người kế nhiệm tướng Flynn là tướng Mark Master đã không tài nào nhổ được cái gai Cohen này. Dù ông ta đã loại gần hết những con người cũ của Michael Flynn như Dave Collar, phó trợ lý tổng thống về các vấn đề khu vực, Adam Lovinger, nhà phân tích chiến lược của ngũ giác đài, và Mark Farland, người phó của tướng Flynn. Ngay cả cố vấn Stephen Bannon, đầy quyền lực, cũng bị Mark Master ép không cho tham dự các cuộc họp ở Hội đồng An ninh Quốc gia. Vậy mà, với Ezra Cohen, thì ông ta đành chịu thua. Như thế, ngay từ đầu, Tổng thống Donald Trump đã chấm Ezra Cohen vào những vị trí quan trọng bậc nhất, đòi hỏi lòng trung thành tuyệt đối. Cohen đã là giám đốc cao cấp, phụ trách các chương trình tình báo của Hội đồng An ninh Quốc gia, một vị trí trước giờ chỉ dành riêng cho CIA, lúc mới 31 tuổi. Cohen còn là cố vấn tình báo riêng cho Tổng thống Trump, từ một nhân viên tình báo quèn ở Cục Tình báo Quốc phòng DIA. Cohen bỗng chốc nắm luôn chức cố vấn an ninh quốc gia cho Tổng trưởng lý Bộ Tư pháp, kiêm trợ lý Tổng trưởng Quốc phòng về các chiến dịch đặc biệt và xung đột cường độ thấp. Chưa hết, hôm ngày 10 tháng 11 năm 2020, ông ta đã trở thành Thứ trưởng Quốc phòng phụ trách tình báo ở tuổi mới 35. Thật là một kỳ tích. Nghe nói, kế hoạch ám sát tướng Qasem Soleimani và nhà khoa học hạt nhân Mohsen Farizadeh của Iran là do ông vạch ra. Quyết định đoạn tuyệt với CIA trong các hoạt động phản gián và chống khủng bố cũng do ông soạn cho Tổng trưởng Miller. Thế nhưng, quan trọng nhất, vào ngày 22 tháng 12 năm 2020, Ezra Cohen-Warnick đã được Tổng thống Donald Trump bổ nhiệm kiêm luôn chức vụ Chủ tịch Ủy ban Giải mật Lợi ích Công. Như vậy, kể từ ngày 23 tháng 12 năm 2020,
cho tới ngày 5 tháng 1 năm 2021. Cohen sẽ toàn quyền giải mật tất tần tật những thông tin quan trọng về bọn thế lực ngầm và nhóm toàn cầu hóa trong vụ gian lận bầu cử năm nay cho mà xem. Và chúng ta, những người yêu mến Tổng thống Trump, xin hãy vững tâm. Cuộc chiến chưa kết thúc và Tổng thống Trump là người không dễ bị khuất phục. Sẽ có nhiều điều bất ngờ và vui vẻ đang chờ đợi chúng ta ở trước mắt.